Lo gì? Con này mới được gần 11. Sao nó đẹp này cơ mà. Nó hiền nhỉ. Thoải mái không cắn đâu. Vâng. Bác ơi. 40.000. Mình nhìn một cái 10.000 như thế nào cho nhớ tài nã không cái mong bon không. Đây. Dân đó. Cho ba tiền con bà. Bia bạc. Dừng đây. Nhiều anh ơi, thằng cố gà đây là phải đấy ạ, làm sao dễ đấy. Anh đi vào đây ủng hộ đây, nhiều món đấy ạ. Bún phở gà đen chân giò mặt lợn nha anh. Cá tươi hết này. Đi ăn chúng ta báo bao giờ phải đi xong hắn ta báo sau. Đây là nguyên bột ngô à? Bột ngô đấy ạ. Đi báo xanh của ông đây. Ngô rồi. Cố hấp dẫn quá nhỉ. Giờ đang nấu rồi bác ơi. Nó từng loại rau một xào xong nó phải rửa chảo. Không để nguyên được vậy bác ơi. Mới cho ta đi cô. Ở nhà cô à? Cô tận đâu này? Dạ? Tận Định Hóa ATK cơ. Thái Nguyên à? Thái Nguyên. Lấy một cái cục xô. Đây bao tiền túi này cô? Cái xô này lấy là gì? Túi này à? À một nồi 500.000. 15 rồi ra. Con này nhò. Vì em bằng thế cái này cả. Cái bún cô cũng làm to mình đều muốn đâu có muốn một nửa là Dễ. dạ. Nguyễn ơi. Hai quả gì quả gì? Ba quả. Họ cho. À, phở thắng cố ạ. Bao tiền bát này chị? Cái này là 50.000 một bát anh ạ. Ngon nhỉ? Để bác lấy cơm không đi. Đi lại rồi chết. Cái kia không như mấy, đây cái này mềm như đây. Như đây. Đây như đây này. Cái đó. 10.000 kẹo á. Lạc đi lấy 10.000 lấy đủ đi. Rồi lấy đủ. 10.000 kẹo. Lấy đủ. Họ hết rồi, chú yên tâm. Không bao giờ ra. Không bao giờ ra đâu. Này ra
Không chị ạ. Vâng. Rồi hết rồi. Lấy tàu một mũi nữa để Hết rồi rồi. đến Con này á. Cái này ăn chắc đâu. Thôi mà. Thôi thôi. 40.000. 40.000. cho em điều luôn nào nhá. Cho nhiều đấy. Chú ơi, rồi em đi. Hết rồi. Thôi, chú bóng. Rượu vẫn đang còn các anh chị nào? Vẫn luôn ạ. 20.000 à? Rồi. Đi ăn chạy lại. Này, ta tự sáng không phải là tapon kalau konten lah, Mong bao tiền cân cơ? 20.000 một kèm. Thế là cá gai rừng nhỉ? Vâng. Này bán như nào cô? 10.000 một kg. 10.000 một cân á? Cá gai rừng là 10.000 một cân này. Đây cân bao nhiêu đây? 50.000 á? Bé quá, một lấy là to này không? Cân hết cho em bằng đấy à?
Này 60.000 cân. À, Ốc này ốc đá hả? ốc rừng. Nên muốn quá. Ốc rừng. 60.000 một cân cả. À, cái này 60 thôi. Người ta bán 80, 70, 80 à. Nhưng mà cái này vỏ dày nặng lắm. Này giảm giá thôi. 40.000 chia đôi mỗi người một lửa. 60, 80 thì bán kia mà. Chả. Đó là các cái một tuổi giác của tôi bảo là tao không được cái nào hay là chắc là chỉ một của như này nè chẳng này có thì mini chẳng có cái tụi này nhúc ca lấy tụi này đá đi anh nè chỉ một tuổi thuộc quá nên là lúc ca Cái này bắt khó không cô? làm sao thế à cứ đi thả cái mình giống mình mua thì thả giống mua mấy cả đúng rồi nhá bay tóc dây xuống cho mấy luôn à như thế mà theo nhá tại nã giống cái mong mong đồng khoai của ca như cứ không đây 50.000 đây bố cạnh này Đẹp đấy. Quả không dễ dụng đâu nhỉ? Đây về đốt gốc à? Đúng rồi, mình phải cuốn nó vào. Đen bao tiền cân bảo? 40 à? 40.000 một cân. 40.000 cân ăn có ngon không? 200.000 một cân là hạt ngon chứ? Ăn thì mới bảo là nó ngon hơn người ta thì mới phải bán đất. Thế chắc là nó tốt, nó bổ hơn. Nó bổ đấy. Có phải đào không hay là nhổ? Ôi rồi. Nhổ nó chứ. Nhưng mà nó không nó mưa thì nhổ dễ còn đây anh thì ăn. Cái này lạc ngày xưa. Lạc ngày xưa lạc đen này, đây anh ăn hạt đi. Thử hạt đi. À, mình muốn về mang về trồng nữa. Nhân nó là bán 200 một cân. 200 một cân mà. Cái này chắc là dầu dinh dưỡng em ạ. Dầu mà dầu dinh dưỡng. Chắc là nó nhiều dầu nhỉ? Đúng rồi, nó nhiều hơn Cái này á? bên dưới. Cái này cái kia. Đây cái kia. Đây là chỗ nào ơi, nhìn quay cái trong cái nhà này thì khách sạn nào con thử đấy. Hả? À đang đứng ở đó kia như thế đứng ở đấy đi. Nhưng mà nó lép nhỉ. Không, như thế này là chắc lắm rồi đấy anh ơi, cái lép không lấy rồi. Nó sướng này. Đúng rồi. Lạc Trung Quốc đúng không? Dạ không, lạc ở Việt Nam mình chứ. Sao Việt Nam có lạc to thế? Có mà anh đất đẹp ấy. Lạc Việt Nam không, nó đẹp thì nó thế thôi ạ. Đúng rồi. 40 à? Mua cân về luôn. Đây là hồi trước là vào Thông Gia mình là ở Hòa Bình. Cái kia thì nhiều lắm. Anh ạ, Thông Gia mình là ở Hòa Bình. À, Hòa Bình cũng gửi lên này. Con gái cứ đi làm Thông Gia là trồng một chú. Khi về mới đi trồng mà. Rồi mình phải xế nó cao cao này. Anh phải xế cao nhá. Xế cao á? À, như cái lạc ngày xưa mình trồng hết nha. Vun cao lên. Em vâng. Thì rồi. Tí mình mà Sâu ớt này lâu phết đấy cô nhỉ? Cái này mình sâu vào mình không bán hết thì mình mang về mình treo các bếp. Và đẹp nha. Cái tới to thì 60.000, 70.000, cái giá thì 50.000, 40.000. À, cái này tức là người ta bán theo túi. Giá từ 30 đến 60.000 túi. Cái này là già rồi nhỉ? Cái này thấy mập mạp. Mùi rất là thơm. Đây là lá thắng cố.
搞就直接搞了家。 tiền cân cơ. Mình nhìn à. 10.000 à? Ừ. Đây cà chua bi nhỉ? Cà chua này bao tiền cân à? Cái này à. 20.000 à? Tranh thủ thêu rồi cơ. Cô thêu cái này là cái gì đây? À, để đeo đây à? À. Giỏi nhỉ. Để nằm được không bác tiền mà có một tiền để nằm xuống là được cái gì? Để nằm xuống được không xe được. Được. Cái bó này 100 à? Ơi. Có giấy ký. Bó này 100 này. Cái kia 140 à? 260. Cái này là 50.000 nữa đúng không? Được. Là 201. Được chưa? Quay rắc đi lưới không ạ? Với đây đi ăn chợ. Đi nào. Ôi, đi. Kéo tay. Ouais, ok, combien ça fait 4, 20. Ok, là, ici. Thôi. Ouais, je pense que je vais pas le mettre, il est bien à lui. Ouais, lui, comme ça, c'est pas exactement le même. Ouais, il est plus sur du bleu, ça dérange pas. Ouais, il est plus sur du bleu, celui que lui, ça dérange pas. Thank you. Ouais, c'est trop mignon.
Để con đấy. Đây chăn đi. Đây. Nhá. Cục này bình đấy, chắc cứ làm thêm một cái nữa đi. Các cục này bình đấy, ra cái chuỗi bình thêm. Cục này được không? Ra lấy cục này có được không? Đi vào đi. Xin đá đi. Đây 100 đây. Đây có phải băm nha không? Băm lại được gì hướng quan trọng đây đất đai này. Có bán cây non. How many? It's also like me or? Neem je deze? Ik denk dat het niet zo duur is. Chơi cơ quan kỹ Đi bảo tư nếp cô. Đi bảo tư. Thêm gì cô? Thêm có khách á. Zal ik maar moeten koopje gelijk? Ja, dit is zo op. Ze zijn nog gewoon warm. Zal ik dan even hebben? Denk ik wel hoor. Je moet betalen. Đúng rồi, cái nào để khách về nào? Tôi phải giảm giá. Đó. Tôi giảm giá. Để mà nó đúng. Hoeveel moet je betalen? 30.000. 10 cent. Anders dan niet? Oh ja. I buy it for you. I buy it for you. Together. Hai con nữ tha với nấu thì chi theo quá. Do mà. Okay. I know I been there. Ăn ngon lắm, 2.000 một cân. Kéo 3 tiền con bà. 100.000 con. Ta có khu mà ta nó từ cả Cái gì nhỉ? Cho ít rau muống xào thì chấm lên luôn. Trong cái giềng ngon ngay. Đúng chuẩn luôn.
quả nữa đâu? Quả chưa? Em bán hết rồi. Đấy chưa? Này. Quả nó to quá. Do gì? Anh này ở dưới nhà anh có hợp tác xã mua giống như là còn không? Không. Mình tự bán được không? Đẹp thế. Con này mới được gần 11 tháng rồi. Cái này răng nó còn trắng tinh này, con này mới còn 11 tháng mà nó vừa mới cắt răng vào đầu nâng đầu nữa này. Thì kẹo cái số của mình đây thì đã lấy mẹ một cả quyển rồi. Chịu luôn. Đẹp Mang thế. bán cho người ta cần sổ. Mấy củ anh? Con này 12 triệu. Đẹp nhỉ? Xin tàu lắm. Thế à? Cái này chỉ ấy thích rồi. To cho chị cho khỏe. Tàu là thích rồi đó. Khỏe như sau. Con này oách nhỉ? Con này chim hơi bé. Con này á? Hàng họ được đấy. Bé đâu? Con này bao tiền chị? Con này 30 triệu. 30 triệu. 30 triệu con chó. Đẹp. Sao nó đẹp này cơ mà. Nó hiền nhỉ? Thoải mái, nó không cắn đâu. Chó nhà em đã mang đi chợ rồi là không bao giờ nó cắn người. Đẹp nhỉ? Đẹp lắm như sư tử luôn. 12 triệu á. Con bé kia nó 12 triệu. Đấy. Cũng tao về đâu mày xong đi để tao ấy đốt lá xong tao đấy đó bán luôn để bây giờ đó. Con này mấy lít? Mấy lít? 500. Chim. Đồng bao tiền cái? Không. Đồng bao tiền cái? 400.000. Đây là cái cây này để cho nó nhảy nhỉ? À. Cây đây. 400.000 cái lồng. Cái lồng này ông đan mất bao nhiêu thời gian? Anh công đấy. Cái này chắc phải nửa tháng. Từ đan. À không, cái này chắc đến 2 ngày thôi. Không đến đấy. Một ngày nhỉ? Buổi sáng xong mà. À buổi sáng xong. Xong là mình còn sơn rước các thứ nhỉ? 400.000 cái lồng. Con chim kia chim gì không? À. Đủ rồi lại anh. Ta giờ sửa chỉ giống lắm bạn. Hót đi. Kép khó không? Chim đa bao tiền cả? Đó, 5 triệu. Chim đa giá 5 triệu.
Ông có cái gì đây? Đá mài dao à? Cái này là mình tự làm cơ. Cái đá mài dao này rất là to nhỉ. Con này 120.000 cái. Cái này tự xẻ đá ra không nhỉ? Đó là đá trắng bình thường nhỉ? Cái gì đây chú? Quả gì đây? Quả chuối à? Quả chuối nhỉ? Đỗ tương này. Cái này là luộc rồi cơ. Con không nhà. Con đang nhà. Đâu nay học không? Thế bà bảo bà gọi bà này tự nhiên gọi hỏi đi đón không? Thế em gọi cho bà đi. Vì là bà vừa gọi cho anh xong rồi hay là bà đang chuẩn bị gọi cho em biết được? Vì bà gọi cho anh bà gọi cho anh thì anh bảo anh đi có việc rồi. Trên núi không có cua thật thì chơi cua này nhỉ? Công nhận bà con làm khéo nhỉ? Này bao tiền chị? 100.000. Cái này làm toàn bằng thủ công, toàn bằng thanh đấy. Từ khung đến các chi tiết nhỏ. Thì cái này phải thủ công rồi. Dạ. Đấy nhà gia đình tự làm. Vào chợ mới thấy nhiều đồ sặc sỡ cô nhỉ? Ủa? Chưa mua gì. Là Phi ơi, là Phi xay tạt này, trung thế này. Trung à? Xay. Hết rồi chị. Còn mới cần tí.